mu bond to King, vote in person. Cho mu trao pa, Ramsey County, .us/vote in person. Joining bond voters. Tôi dựng mu bỏ tàu lỡ đàn kia tu King. Bí gì bao cho trâu nu, ổn đây nu xảy ra. Cho thơ thiết cho shi hở. Cho nên bọn nhỏ hậu Ramsey County, yo mu bọn tàu ổn đây nu xảy ra, nhỏ trong Lu County, ít khó thơ bọn chỉ hai nữ lu chế thơ nhỏ yo khó tư. Khó nó chỉ ta yo thọ trong xảy ra, ballots ổn đây. Đại maps, kia cho shi hở tàu mu bọn thông gió. Cho nên nhỏ hậu St. Anthony, ở nhỏ hậu Hennepin theo Ramsey Counties. Tôi nhận ra tàu đàn xảy ra hậu chế sản mù lo nhỏ tu King mù bọn xảy ra nhỏ trong Ramsey County. Cho thơ bọn xảy ra ổn định thông gió. Cho khó thơ bọn ổn định thông gió. Mỗi ý tu mong chạy lũ ba. Hu trâu chi ý, ó trâu trâu, ó ý xa ý, có bóng gì.